kính chào Phó Bô Sa, Vũ Hoàng Lân và tất cả khán thính giả trong nước và ngoài nước của vấn đề Phố Bô Sa TV. Tôi tự giới thiệu tôi là đệ nhất quốc sư Hoa Kỳ. Hiện tại tôi là cố vấn tối cao cho Tổng thống Joe Biden. Hiện tại tôi có vấn đề cái cuộc phỏng vấn này. Xin tất nhiên là Phó Bô Sa có thể hỏi tôi những gì mà tôi cảm nhận được tôi sẽ nói. Lần trước nói chuyện với ông thì trong cái hình ảnh là ông đã cạo đầu và cho biết rằng là sẽ treo tức là treo gươm về hưu, không tham gia thế sự nữa. Thế thì cái lời hứa đó, cái lời nguyện đó đã thay đổi hay như thế nào? Mà hôm nay thì bây giờ tôi đã nói bọc quý vị lại nghe, và hiện bắt đầu tại nói bây chuyện giờ luôn. nói xin lỗi với tôi làm việc với Tổng thống Barack Obama. Ông trân trọng ông mời tôi về giúp tôi, quý vị cũng phải hiểu cái câu chuyện là giữa tôi quen với Tổng thống Barack Obama 8 năm về trước, tôi đã làm việc 8 năm rồi. Còn ông Donald Trump là tôi mới làm việc sau đây thôi. Thì tất cả những tổng thống nào tôi đã nói tôi là nhà tiên tri thần tí, tôi chỉ ai lỡ hỏi tôi cái gì tôi biết, tôi có đâu có hỏi quý vị đảng Cộng hòa đảng Dân Chủ. Vấn đề tôi là công dân của nước Mỹ, khi mà tổng thống nào cần là tất nhiên tôi sẽ giúp, vậy thôi. Như vậy là bây giờ là không có lên núi tu luyện nữa mà bây giờ đi Lên xuống. núi gì nó cạo đầu chọc hết cái rồi đủ còn gì nữa. Có nghĩa là tóc mọc ra thì bắt đầu quay trở lại đời thường hay không? Bây giờ hiện tại là bây giờ tổng thống Barack Obama ông mời tôi, ông trân trọng mời tôi, thì quý vị nên nhớ nói cái vấn đề bây giờ mình phải nói. Nghĩa là tất nhiên là cái thời gian của Joe Biden không còn lâu nữa, sẽ là có nữ tổng thống đầu tiên là tất nhiên bà Kamala Harris. Tôi cho quý vị biết vậy thôi. Bây giờ tới đây đủ, bây giờ mình nói chuyện 152 tỷ. Cảm ơn ông. Sở dĩ có buổi hôm nay thì cũng là do nhiều khán giả muốn nghe ông Trần Dần nhận xét như thế nào về cái vụ việc liên quan tới ông Võ Hoàng Yên. Thế thì trước hết câu hỏi đầu tiên đó thưa ông, thì trong cái góc độ mà tâm linh thì ông nghĩ sao về khả năng chữa bệnh cũng như là cách chữa bệnh của ông Võ Hoàng Yên thưa ông? Nếu mà cách chữa bệnh của Võ Hoàng Yên theo cặp mắt nhận xét của tôi, cái đó là biệt, chứ không có gì mà chữa bệnh đó. Một người, bởi vì nói tất cả ổng là đâu có phải là tất nhiên thần y gì đâu. Theo cách nhận xét của tôi, ổng là ổng biết là có vấn đề hệ thống hết, tất cả đều có hệ thống hết. Bởi vì lý do anh nhớ, những cái chữa bệnh vấn đề nắng hay là giật tay giật chân, cái đó không có thể chữa hết bệnh câm được. Kể cả bẩm sinh đã là câm rồi, là không cách nào chữa bệnh được. Cái đó ông Võ Hoàng Yên là lừa bịp. Ông nói là lừa bịp nhưng mà trên chắc có lẽ là ông cũng đã có dịp xem qua những cái video từ nhiều năm nay. Tôi đã xem rồi, tất cả đều phải có những chương trình và kế hoạch. Có là tất nhiên ông Võ Hoàng Yên, ông là một người có thể nói chỉ là một người bình thường lương y thôi, chứ không phải gọi là thần y được. Tất cả cái đó là ông biết mà thôi. Còn quý vị tin không tin là chuyện của quý vị. Cái đó là do nhận xét của tôi. Còn vấn đề 152 tỷ là chuyện khác nữa. Vấn đề đó là cái chuyện khác, nhưng mà tôi đang muốn hỏi liên quan tới vấn đề chữa bệnh trước đã thưa ông. Thế thì ông thấy như thế nào khi mà có những cái video cho thấy rằng là ông đã chữa được những cái loại bệnh như là câm điếc, vỗ vào tai thì chữa được, hoặc là bệnh bại liệt bấm huyệt là sẽ đi lại được, bệnh bướu cổ bấm thì nó sẽ vỡ cục bướu và cái nó đó sẽ... là cái xảo thực thôi, xảo thực của ông Võ Hoàng Yên mà thôi. Xảo thuật như thế nào? Chứ ông không phải là thần y như ông nói vậy. Cái đó là xảo thực của ông thôi, xảo thực để ông kiếm tiền mà thôi. Ông lừa bịp, cái đó tôi nói theo nhận xét của tôi. Còn quý vị, nhận xét của quý vị là chuyện khác nữa. Thế thì làm sao? Bởi vì ông không phải là thần y, ông chỉ là một người có thể nói bấm huyệt bấm gân rồi, nhưng mà ông có cái tà thiết. Khi mà ông nói vấn đề người ta vô cái dông của người ta, cái đó là ông tầm bậy rồi. Ông là tất nhiên đi vào đường tà rồi. Kể cả phong thủy, kể cả dông, ông đi vào đường tà rồi, không có cách nào ông là thần y được hết. Khi ông nói bịp thì làm sao? Nhận xét của tôi. Dạ. Thế thì ông trả lời như thế nào về việc là ông Võ Hoàng Yên đã chữa bệnh rất nhiều người ở trong nước cũng như ngoài nước? Tôi nói cho quý vị nghe, đó là cái vấn đề bịp và da thôi. Quý vị nên nhớ, bây giờ quý vị có hỏi những người mà đã từng chữa bệnh cho ông như thế nào, quý vị phải hiểu. Còn bây giờ mình nói ra là theo nhận xét của tôi. Còn quý vị, nhận xét của quý vị là của quý vị, ông cũng là người bình thường chứ không gọi là thần y được.
Ông chỉ là một người bình thường thôi, chứ ông cũng là chữa vấn đề này kia cái nọ, cái đó xảo thực của ông này đâu, theo nhận xét của tôi. Còn quý vị nên nhớ, có chuyện vấn đề chữa cái đó là chữa bình thường, còn vấn đề chữa những người câm, những người mà đã bẩm sinh câm làm sao mà không chữa được, cái chuyện đó không có. Ông giải thích như thế nào khi ông Võ Hoàng Yên chữa bệnh giữa một đám đông rất đông người quan sát xung quanh, cũng như là video quay lại phát tán Cái trên đó mạng quý vị nhiều người nên xem? nhớ, cái đó ai làm không được, khi mà biết thì cái gì mà làm không được, cái đó biết mà làm gì không được, cái đó là theo nhận xét của tôi đã thấy cái đó là biệt rồi. Quý vị sẽ coi thời gian như thế nào, quý vị phải coi những cái người mà đã chữa bệnh có hết thật sự không, hay là tất cả là chỉ có là tất nhiên là làm trò biệt mà ra. Ông nói cụ thể là biệt như thế nào ạ? Biệt là quý vị nên nhớ là tất nhiên họ bày trò ra, tất cả là điều xảo thực, có phải biết cái người đó là có hết bệnh không, hay là ông giật đã rồi ông chỉ nói thôi, rồi ông nói nếu hơn thì ok, còn xui thì chẳng chịu. Cái đó là nghiệp, ông đổ thừa cho nghiệp thì tất nhiên ông đâu phải là thần ý, ông tự xưng ông qua đà, ông đâu phải là qua đà. Kể cả ông nói vấn đề mà tất nhiên phải chữa trong này kia nọ, tất cả là nó nằm trong cái biệt trong đó rồi, theo sự nhận xét của tôi. Nếu ông ấy nói là chữa vong thì là có sự biệt, còn nếu không có chữa vong thì không có biệt, hay là như thế nào? Ông lẽ đương nhiên cái chữa vong là ông đi vào cái đường biệt rồi, để ông lấy tiền những người nhẹ dạ, những người mà có tiền nhẹ dạ. Chứ sự thật ông chữa, ông vẫn dỗ được, ông nói ông không lấy tiền, cuối cùng ông vẫn lấy tiền mà thôi, chứ có khi nào ông chữa phi đâu. Cái đó là biệt rồi. Quý vị coi cái chuyện đó, quý vị sẽ coi cái sự từng từ phải biệt không. Nếu mà tất nhiên vụ thư kiện này nó ra tới pháp luật, ông sẽ ở đâu? Thế thì thưa ông, nếu nói là ông Võ Hoàng Yên là không có khả năng chữa như ông nói là biệt đó, thì vậy thì có hay không cái chuyện dùng tâm linh để mà chữa bệnh? Thì quý vị nên nhớ rằng tâm linh chữa bệnh là nếu quý vị chữa không lấy tiền hay là lấy tiền ít. Còn ông này là chủ mưu, ông lường gạt. Tôi nói như vậy đủ rồi, tôi không cần muốn nói Võ Hoàng Yên, nó tới đây đủ rồi. Nhưng mà ông là người khi mà nói vấn đề tâm linh, ông là lừa bịp rồi. Ông là người qua vấn đề là thực, vấn đề mà tất nhiên tâm linh là ông lừa bịp rồi. Bản thân ông Trần Dần cũng là người có hoạt động về tâm linh, có những cái sinh hoạt về tâm linh. Thế thì ông có thể xác định rằng là việc tâm linh có chữa bệnh hay không ạ? Tâm linh quý vị nên nhớ với điều kiện, chứ với điều kiện chứ quý vị thần ý, quý vị chữa vấn đề mà không có tính tiền người ta, cái đó là có thể tâm linh được. Nhưng mà quý vị đã nói bước qua vấn đề lãnh vực, vấn đề vong linh, vấn đề mà tất nhiên người ta bị vong này, người ta bị vong kia, ổng là cái bước qua thế giới lường gạt rồi. Những cái việc mà dùng tâm linh để chữa bệnh như chúng ta thường thấy, như là dùng đồng cốt hay là bùa ngải đốt lên để uống vân vân đó ông, thì cái đó có chữa bệnh được hay không? Cái đó tôi nói quý vị nghe, làm sao mà có vấn đề chữa bệnh được. Cái đó nói quý vị nghe, cái đó là vấn đề tà, bên tà thôi. Ở đây quý vị nên nhớ là tất nhiên tâm linh là nói nhiều cái vấn đề tâm linh lắm. Tâm linh là tất nhiên cũng có thể với điều kiện chữa, với điều kiện là quý vị phải là tất nhiên chữa cứu nhân độ thế. Còn ông này là ông lường gạt nữa, 152 tỷ là lường gạt, nó nằm trong cái thế lường gạt rồi, kể cả nói vấn đề tâm linh trong đó. Một cái chi tiết mà ông cũng thường hay nói tới đó là 5 ông lục tổ. Như vậy thì nếu một người nào đó có khả năng 5 ông lục tổ về nhập thì có chữa bệnh được không? Không, cái đó không có chữa bệnh được, cái đó là không có chữa bệnh được, cái đó là không có chữa bệnh được. 5 ông lục tổ không có nói mà chữa bệnh được. 5 ông lục tổ có thể là tất nhiên cho quý vị, là tất nhiên có thể nói là tất nhiên nhiều khi chư thánh chư thần về giúp cho quý vị. Ví dụ có ai quýnh quý vị là mấy ông lục tổ lên độ quý vị, còn có ai mà muốn bắn quý vị thì tất nhiên mấy ông đẩy lạc ra viên đạn ra để không chút quý vị mà thôi. Cái đó là 5 ông lục tổ, chứ 5 ông lục tổ không có biết chữa bệnh. 5 ông lục tổ không chữa bệnh? Không có chữa bệnh. Ở đây ông, nếu ông chữa bệnh thì Mỹ nó mời ông về rồi. Nếu ông mà thường tí ông chữa đủ như vậy là tất nhiên ông là một thiên tài. Xin hỏi thẳng ông đó,
Nếu mà ông có bệnh hoặc là người nhà có bệnh á, thì ông có mang tới những người chữa bệnh theo tâm linh như là ông Võ Hoàng Yên để chữa hay không? Không, tôi không khi nào, cái đó là tà đạo. Ở đây quý vị nên nhớ vấn đề mà tất nhiên phải nói là tất nhiên là mình đi về vấn đề bác sĩ Tây y rồi, còn vấn đề đó là còn là những người mê tín gì đó, không có cách nào mê tín gì đó được. Cái đó thuộc loại là mê tín gì đó rồi. Rồi quý vị coi sẽ vấn đề sẽ có tới từng tự. Ông Võ Hoàng Yên này không có ở yên đâu, ông sẽ ở tù vì vấn đề những cái gì ông làm ra, tất cả ông gian xảo, kể cả lừa bịp, ông sẽ ở tù. Thế thì nếu không đưa những người bản thân ông hoặc là người gia đình của ông đi chữa bệnh theo kiểu tâm linh, thì nếu ông bệnh hoặc là người nhà bệnh thì ông đi đâu để chữa? Tôi đi bác sĩ, tôi đi đông y sĩ, phải không? Nếu tôi không có, tôi đi đông y sĩ mà tôi đi bác sĩ. Chứ còn cái đó là kêu bằng nói xin lỗi ngoại bại, kêu bằng tà ma ngoại đạo mà đâu có tin được. Nhất là vấn đề bùa ngải đâu có tin được đâu quý vị. Cái chuyện đó là xin lỗi đối với những người mê tín dị đoan thì có, nhưng mà đối với tôi không phải như vậy. Ông là người là tâm linh mà khi bệnh thì ông lại đi bác sĩ. Tôi bệnh tôi phải đi bác sĩ, chứ tôi ở nhà làm sao ai chữa bệnh cho tôi? Chứ không Tâm chữa bệnh linh là bằng tâm tâm linh. linh, với tâm linh trên vấn đề là khác. Còn tâm linh làm sao mà vấn đề mà tất nhiên ai chữa bệnh cho mình? Không có điều đó. Không lẽ tâm linh anh uống cái lá bùa là anh hết bệnh sao? Không có vụ đó, cái đó là tà ma ngoại đạo. Như vậy thì nếu mà tâm linh hoặc là niềm tin mà không chữa bệnh thì không chữa bệnh được mà tạo ra niềm tin là chữa được thì có nguy hiểm hay không thưa ông? Tôi nói quý vị nghe, cái đó là tà ma ngoại đạo rồi, quý vị nên nhớ nói trung quy. Thì tất nhiên khi mà ông tất nhiên ông Võ Hoàng Yên ông nói thần y cái gì vậy? Ông không phải là thần y, ông là tự nhiên xin lỗi, ông có tất cả những mánh mưu ông tổ chức của ông để mà lừa bịp mà thôi. Ông chưa hết ai. Bây giờ mình so là tất cả những cuốn video khác, có những người tố cáo ông chưa hết bệnh, toàn là xạo không à. Hồi nãy ông có nói tới cái vấn đề đông y, ông đi bác sĩ hoặc là ông đi chữa bệnh đông y. Thế thì ông tin vào cái vấn đề thuốc nam hay không khi mà ông trong một cái video Thuốc mới nam gần tôi đây? có thể tin chứ, nếu mà thuốc nam với điều kiện mấy ông đó là tất nhiên là thầy thuốc giỏi. Còn vấn đề đông y tôi phải tin chứ. Còn vấn đề mà ông Võ Hoàng Yên này, ông chữa gì đâu, ông nắng gần, cái đó là cái gì? Cái đó không nói lên cái gì hết. Ông kéo lự người ta ra làm sao mà hết bệnh được? Cái chuyện đó tới đây đủ rồi, tôi không muốn nói ông Võ Hoàng Yên nữa. Tôi theo chứng nhận của tôi, ông đó là tà ma ngoại đạo, ông là tất nhiên nữa đấy. Chị nói theo nhận xét của tôi mà ai cấm tôi nhận xét, đúng không? Khi mà ông nói vấn đề giống linh ra là tôi biết ông đó là tà ma ngoại đạo rồi. Ông vẽ một cái chương trình khác để cho người ta đưa tiền cho ông có chữa phi người ta không? Ông mở miệng cho ông chữa phi cho người ta, ông có chữa phi cho người ta không? Không. Nhưng một lần nữa, ông là một người hoạt động tâm linh, nhà tiên tri vũ trụ, mà ông không tin vào cái vấn đề tâm linh của ông Võ Hoàng Yên có thể khả năng chữa bệnh được. Làm sao mà giờ tâm linh tôi nói nghe ông, chừng nào ông chữa không có ăn tiền người ta kìa, ông mở miệng không ăn tiền mà ông lấy tiền người ta, cái đó là sao mà tâm linh đi theo ông được? Mà cái vấn đề tâm linh là không có chữa bệnh. Tâm linh không chữa bệnh. Ai nói tâm linh chữa bệnh đâu? Anh chỉ cho tôi coi hết. Ở đây anh bệnh là anh phải đi bác sĩ, anh bệnh là anh phải đi đông y, thì cái chuyện đó là lẽ đương nhiên rồi. Còn anh nói anh bệnh mà tất nhiên là vấn đề tâm linh, luôn cho anh uống chén thuốc bùa là hết bệnh sao? Chuyện đó là ông xạo người ta, ông sẽ lãnh hậu quả. Tôi nói cho ông nghe, ông gạt người ta thì bây giờ ông sẽ lãnh hậu quả. Không, phải nói cho nó rõ, ông Võ Hoàng Yên thì chưa bao giờ đốt bùa ngải cho người ta uống để mà chữa bệnh cả. Ông ấy thì có những cách thức mà như đã nhìn thấy ở trên video đó, thì là ông ấy thường thường là bóp gân cốt để mà chữa bệnh bại liệt, hoặc là kéo lưỡi, vỗ tay để mà chữa bệnh câm điếc, hoặc là bóp bể bú cổ vân vân, thưa ông. Cái đó Còn là chương trình xảo thực của ông mà thôi.
Quý vị muốn tin quý vị cứ tin, còn kêu tôi không tin. Kêu tôi dòm vô tôi biết ông nó xạo rồi, tôi không tin. Quý vị đâu có cấm tôi mà không tin ổng được. Ông có Quý nghĩ vị đâu rằng có là bắt buộc tôi phải tin ổng. ông có nghĩ rằng là ông Võ Hoàng Yên chữa cho rất nhiều người trên suốt mấy năm Cái qua như chuyện vậy là đó, xạo thực thôi thì quý vị thì à, ông xạo thực thôi, tất cả đều xạo thực, tất cả là người của ổng gia dựng câu chuyện mà thôi. Quý vị phải để ý một chút xíu. ông có nghĩ rằng là có những người ông ấy đã chữa được, có những người ông ấy chữa không khỏi hay không, hay là ông không Bây giờ quý vị cho đã rằng chớ chữa những cái bệnh sơ cấp thì ok, mà chữa những bệnh mà nói khi mà người ta bị câm từ ở trong bụng sinh ra làm sao ông chữa được? Cái đó là ông xạo, ông xạo, cái đó là ông xạo. Mình bay hỏi là những cái quá trình thì ông chữa được vài ba người thôi, chứ sự thật làm sao ông gọi là thần y được. Rồi bây giờ mình nói tới đây đủ rồi. Giờ Võ Văn Lăng giữa ông đi đường theo của ông, tôi đi đường theo của tôi. Bởi vì ông hỏi tôi có quyền quyết định tôi nói ông ra sao. Không ai cấm tôi vấn đề mà tôi phán đoán cái chuyện đó. Bây giờ tôi thấy ông xạo mà ông nói bao vấn đề tôi phải cúng dông, chừng nào mà có người đã đưa cho ông mấy chục tỷ là cái đó là ông xạo rồi. Miết bàn. nói về cái vấn đề là đưa mấy chục tỷ thì thôi thì chúng ta đi qua một cái phần khác của cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Không biết là ông đã có dịp nghe qua cái vụ mà bà Nguyễn Phương Hằng là một người doanh nhân, vợ của ông Dũng Lò Vôi, hiện đang tố cáo ông Võ Hoàng Yên, vừa là tố cáo về vấn đề chữa bệnh, vừa là tố cáo về vấn đề tiền bạc. Ông có nghe qua hay không và ý kiến của ông như thế nào? Tôi thấy cái đó là cái duyên, nếu mà một người cho Dũng Lò Voi, kể cả bà gì đó, bà có tiền mà bà chiếm 152 tỷ không có đơn giản đâu. Nó nằm trong đó là có mưu mô trong đó, có nửa, nghĩa là nửa tiền và nửa tình trong đó. Còn bây giờ là tất nhiên con không lành canh không ngọt thì tất nhiên xui ra mà thôi. Thì tất nhiên cái đó là sẽ để vấn đề phán xét cho của chính phủ đi. Mình miễn bàn mình tới đây đủ rồi, tôi thấy tới đây đủ rồi. Cái đó là tất nhiên giữa có nửa tình mà nửa tiền trong đó, chứ không phải tự nhiên cơ một người đại danh gia mà đưa cho 152 tỷ cho ông. Tất nhiên ông đó đâu, nó có nhiều cái chuyện mập mờ trong đó lắm. Mình miễn bàn cái đó để cho vấn đề công an xử. Tôi nói tới đây là đủ rồi, tôi cũng không muốn nói nhiều nữa. Nó không có gì, đối với tôi cái chuyện này nó không có gì lùm xùm hết, nó không có gì, bởi vì hết chuyện nói lấy cái chuyện này ra mà nói thôi. Ông không nghĩ rằng là bà Hằng là một nạn nhân mà ông nói rằng là có những cái việc khác nữa? Trong này có Tôi phải nói cho bà bà Hằng là Hằng một là nạn quý nhân hay vị không? nên nhớ rằng bà là tự nhiên, bà là doanh nhân mà, bà là chi 152 tỷ, quý vị tính là bao nhiêu tiền, bao nhiêu đô. Tự nhiên là không có cái chuyện gì mờ ám trong đó, làm sao có chi ra 152 tỷ. Quý vị phải tự suy nghĩ thôi. Còn đợi được pháp để trả lời. Tất cả giữa sự kiện giữa bà với ông, tất nhiên ông đó, ông thần y tôi cho ông đó là không phải là thần y, ông đó là lường gạt mà thôi. Dùng những cái bệnh mà lớn cỡ là tất cả đều vô môn ông. Còn bây giờ cái đó quan niệm của tôi, còn quan niệm của người thiên hạ, chuyện của thiên hạ, chứ đâu ông hỏi tôi trả lời vậy. Khi mà ông nói vấn đề vong linh, phải cúng giải vong linh, là tôi thấy ông là lường gạt trong đó rồi, tà ma ngoại đạo trong đó rồi. Ở đây quý vị nên nhớ, có bệnh đi bác sĩ, không có bệnh, còn có bệnh nữa đi đông y sĩ, có bệnh đi thuốc nam. Cái đó là sự thật. Còn mà đi vấn đề mà tất nhiên ngoại ma tà đạo, cái chuyện là không có trên vấn đề mà giờ tất nhiên thiên, vấn đề mà tâm linh mà chữa bệnh hết, never. Nói về thuốc nam thì thuốc nam có chữa được bệnh ung thư hay không thưa ông? Ai? Thuốc nam có thể chữa bệnh ung thư hay Cái không? chuyện đó đâu có, nếu trúng thuốc là hết bệnh chứ mình đâu có nói là tất nhiên là hồi xưa giờ là tất nhiên không trúng thuốc ta phước chủ mai thầy. Còn vấn đề trúng thuốc là hết bệnh, chứ ông tự sinh ông qua đà cái gì. Ông là chỉ thợ nắng thôi, thợ bóp thôi, chứ làm mẹ gì, thợ làm mạch thôi, chứ ông có gì ông kéo lưỡi ta ra. Cái đó mà quý vị tin hả? Tự nhiên bẩm sinh ta cầm mà tự nhiên ông dỗ ra người ta biết nói chuyện sao? Cái chuyện là chuyện xạo. Với của tôi nhận xét gì, quý vị nhận xét quý vị. Còn vấn đề cái chuyện giữa thư chuyện quý vị phải chờ luật pháp của vấn đề nước Việt Nam xử, quý vị mới biết trắng và đen. Còn vấn đề ông đó là tôi bảo đảm ông mới là thần y, ông là người lường gạt.
Xin cảm ơn theo ông nhận xét của tôi, chứ đây tôi hỏi quý vị có quyền nhận xét của quý vị chứ tôi có quyền nhận xét của tôi chứ, phải không? Xin cảm ơn ông Trần Dần rất nhiều. Ông còn điều gì muốn nói qua cái việc này hay không thưa ông? Ông có thể nói Bây gì giờ với là mọi người? đủ rồi, tôi thấy cái ông vấn đề đó vấn đề nó nằm trong vấn đề mà giữa bả xưa với nhau là kêu bằng ở đời 152 tỷ không phải là chuyện nhỏ đâu, có nằm trong nửa tình nửa tiền trong đó, không thuận mồm xuôi gió là tất nhiên cuối cùng là phải thư kiện với lẫn nhau, bởi vì dòi trong xương dòi da mà thôi. Rồi quý vị để cho vấn đề tất nhiên bên công an nó sẽ sự kiện sẽ biết kết quả mà thôi. Còn vấn đề mà tất nhiên ông Võ Hoàng Yên, ông thần y gì cũng lòi hết, tất cả đều lòi ra sự thật hết à. Khi mà tất nhiên ở dòi trong xương dòi da thì mới biết, kể cả giờ cái bà Dũng là bà vợ của Dũng lòi voi thưa thì mới biết sự thật, vẫn là sự thật. Còn bây giờ họ không ở trong cuộc làm sao thưa người ta nữa, thì thôi. Xin cảm ơn ông Trần Dần rất nhiều. Chúng ta sẽ hẹn gặp lại nhau trong những lần tới với những đề tài khác thưa ông. Trân trọng kính chào vấn đề phố Busa cho tôi phỏng vấn này theo cái nhận xét cá nhân của tôi. Còn quý vị muốn nhận xét quý vị phải coi luật pháp của vấn đề bên cái gì xã hội chủ nghĩa sự như thế nào, ai quan ai không quan, hay là tất nhiên ông đó phải là thần y không, quý vị sẽ từ quý vị xem xét. Còn quý vị mà tất nhiên vấn đề mà theo nhận xét của tôi, ông đó là tất nhiên tà ma ngoại đạo. Ông nói vấn đề cúng dông, ông có thể tuyên bố ông sẽ cúng dông, ông là tất nhiên là qua đà, ông là tất nhiên Lý Thái Tổ, ông có thể nói ông điêu với tất cả bên vấn đề tâm linh là ông xạo hoàn toàn cái vụ đó. Xin cảm ơn ông. Rồi cảm ơn Vũ Quần Lân phố Busa cho tôi phỏng vấn này. Tôi cũng trân trọng, tôi hẹn vào dịp khác theo nhận xét cá nhân của tôi.